Hôm nay cô sẽ trình bày về cái kiến thức khoa học thành một cái chủ đề của lớp mình. Cái nhan đề đó là hồi đáp sinh học trong thiền. Cái từ hồi đáp sinh học tiếng Anh là biofeedback đó, có nghĩa là cái sự đáp ứng trở lại. Khi mình thực hành thiền, mình được đáp ứng cái kết quả trở lại về sinh học như thế nào. Đó là ý nghĩa của cái chủ đề hồi đáp sinh học trong thiền. Thì khi chúng ta thực hành thiền thì mình có khởi ý để thực hành. Ví dụ bây giờ ta sẽ dụng công tánh thấy, hay bây giờ ta sẽ tọa thiền, hoặc là bây giờ ta sẽ thiền hành. Đó là mình khởi cái ý mình thực hành, tức là mình sử dụng cái tâm của mình để mình thực hành thiền. Mình dùng cái từ tâm là cái từ tổng quát thôi. Thực sự ở đây là mình dùng cái trí năng tỉnh ngộ để mình thực hành thiền. Còn nếu như trí năng không tỉnh ngộ thì cái vấn đề nó trở thành khác. Và khi mình thực hành thì mình cũng xác định mình thực hành cái pháp gì, cái pháp của ai. Và đây chúng ta đã biết rồi, từ cái ngày đầu là chúng ta đi theo con đường tu tập của Đức Phật Thích Ca. Và Phật dạy mình có 4 phương tiện. Mình đã biết là thiền quán, thiền chỉ, thiền định, thiền huệ. Cô viết tắt thôi: quán, chỉ, định, huệ. Thì tất cả mọi cái phương thức hay là mọi cái chiêu thức mình sử dụng đều tác động vào não bộ. Như chúng ta đã thực hành, dùng lưỡi thực hành, dùng mắt nhìn, hay là dùng tai nghe tiếng chuông, hay là mình thở qua mũi, tất cả mọi cái phương thức đó đều tác động vào não bộ hết. Và nếu như chúng ta chỉ giữ niệm biết thì chúng ta sẽ tác động vào cái vùng tiền trán. Phải không? Tại sao không trả lời? Vậy tác động vào đâu? Dùng phía sau bán cầu não trái. Tỉnh ngủ chưa? Thì não bộ mình phân chia ra 2 vùng ha, một vùng tiền trán và một vùng phía sau bán cầu não trái. Mà đây mình thực hành đúng, cho nên mình tác động vào vùng phía sau bán cầu não trái. Tức là mình tác động vào cái vùng tỉnh giác. Ở đây là tánh xúc chạm. Tánh gì? Tánh thấy. Cô nghe có người nói tánh nghe đó nha. Tánh thấy. Ở đây là tánh xúc chạm. Và ở đây là tánh nghe. Ngoài ra còn có một cái tánh thứ tư nữa là tánh gì? Tánh nhận thức biết. Nó ở chỗ này gần thùy đỉnh. Mình liệt kê ra cho đầy đủ, chứ thực sự mình chỉ mới có sử dụng 3 tánh thôi, thấy, nghe và xúc chạm thôi, chưa có chạm tới được cái tánh nhận thức biết đâu. Thì tín hiệu của mình thực hành sẽ tác động vào trong 1 trong 3 tánh. Rồi sau đó cái tín hiệu sẽ truyền vào bên trong giữa não. Cái hệ thống bên trong giữa não tên là gì? Hệ thống viền não. Thì trong hệ thống viền não có nhiều cơ chế lắm. Cái cơ chế
có cái thể tích lớn nhất trong cái hình hôm bữa ngày đầu tiên cô có chiếu đó, tên là đồi thị. Đồi thị chỉ có cái chức năng là tiếp nhận tín hiệu mà thôi. Nhớ không? Nhớ cái hình mới về bôi không? Và khi nó tiếp nhận rồi thì nó phân phối đi các nơi, nó khuếch tán cái tín hiệu đó đi các vùng liên hệ. Thí dụ như mình dùng mắt thì nó sẽ khuếch tán đi vào tánh thấy, tai nghe âm thanh nó sẽ khuếch tán vào tánh nghe, vân vân. Đó là chức năng của đồi thị. Dưới đồi thị là cái gì? Là dưới đồi. Và sau đó có hệ thống tuyến nội tiết. Cái dưới đồi này là cái cơ quan quan trọng nhất. Tại vì chính tại dưới đồi nó biểu lộ tất cả những sắc thái tâm khác nhau của chúng ta. Tâm thanh thản yên lặng nó cũng biểu lộ. Tâm giận tức, tâm buồn phiền, tâm đau khổ, cái tâm đố kỵ, cái tâm ghen ghét, cái tâm gian tham gì nó đều biểu lộ hết, do ở cơ chế dưới đồi. Còn hệ thống tuyến nội tiết thì có rất nhiều. Nói chung có thể chia ra hai loại. Một loại nằm ở trong não và một loại ở trong thân, tức là trong cơ thể của mình. Ở trong não thì chỉ có 3 cái tuyến nội tiết thôi. Tuyến thứ nhất là cái tuyến tùng. Khi cô giới thiệu nhìn ánh sáng nắng, nhớ không? Tín hiệu đi vào, nó đi vào đồi thị, cái nó gặp cái tuyến tùng ngay dưới này đó, nhớ không? Thì nó tiết ra liền cái chất serotonin và melatonin. Là tuyến tùng là một tuyến nằm trong bộ não. Ngoài ra chính tại dưới đồi cũng là một cái tuyến nội tiết quan trọng. Tại vì từ đây nó cũng sẽ tiết ra rất nhiều thứ. Trong đó nó có acetylcholine, trong đó nó có melatonin. Khi mình nhìn bóng đen đó, nhớ không? Khi cô giảng nhìn bóng đen thì cái tín hiệu nó vào dưới đồi, nó tiết ra liền melatonin để điều chỉnh cái gì? Bệnh mất ngủ. Và nó ngăn ngừa được bệnh gì? Bướu, ung thư. Tại vì nó tăng cường hệ thống miễn nhiễm là cái chất melatonin. Ngoài ra ở gần dưới đồi á, có một cái tuyến nữa gọi là tuyến yên, pituitary gland, tuyến yên. Tuyến yên này nó sẽ truyền những cái tín hiệu từ dưới đồi xuống tuyến yên, và tuyến yên này nó sẽ truyền xuống hệ thống tuyến nội tiết. Thì nói chung lại trong bộ não chỉ có 3 cái tuyến thôi, nội tiết thôi. Còn bên trong thân mình có rất nhiều tuyến. Ví dụ như có tuyến giáp, tuyến phó giáp, tuyến ức. Tuyến ức là hệ thống miễn nhiễm đó, tuyến ức. Tuyến thượng thận, tuyến tụy, vân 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 vân. Ngoài ra trong hệ thống viền não có thêm một hệ thống nữa là hệ thống về ký ức. Bên trong giữa não chỉ có 2 loại ký ức thôi. Đó là ký ức dài hạn và một ký ức nữa mà tên khoa học thì gọi là ký ức ngắn hạn. Nhưng thực sự nó là cái ký ức ghi lại những xúc cảm mãnh liệt của mình. Cho nên thầy thiền chủ gọi nó là ký ức xúc cảm. Cô nói lại chỗ này. Tên khoa học thì gọi ký ức dài hạn và ký ức ngắn hạn. Thì ký ức dài hạn mình biết rồi, nó ghi lại những ký ức mình có từ trước trong quá khứ, nó ghi lại ở ký ức dài hạn. Còn ký ức này thực sự nó chỉ ghi lại những cái tâm lý xúc cảm mãnh liệt, tàn bạo của mình mà thôi. Ví dụ ghen tương, hận thù, mình nhìn thấy địch thủ cái là mình rút súng là mình bắn. Thì đó là chức năng của cái ký ức này. Gọi cái tên khoa học đó là amygdala, là ký ức xúc cảm nè. Nó giống như một cái hột hạnh nhân, nó tròn tròn, chút xíu tròn tròn vậy thôi, thì gọi là hạnh nhân nữa. Đó là tên khoa học. Nhưng mà nó là trung tâm gây nên những cái nghiệp tàn bạo, giết người tàn bạo đó. Còn thật sự
có một cái ký ức nữa, thì khoa học nó gọi là ký ức vận hành, working memory. Ký ức vận hành là ký ức nó những cái gì mới ghi lại nó đang diễn tiến. Thí dụ như hồi sáng quý vị ngồi thiền thảnh thơi an lạc, nó ghi lại trong đó. Hoặc hồi sáng mình đi ngoài đường mình bị kẹt xe, nó ghi lại trong ký ức vận hành. Thí dụ như hồi sáng mình ăn hủ tiếu ngon quá, cái mình ngồi thiền cái mình gợi lên cái tô hủ tiếu đó, ký ức vận hành. Thì cô nhắc lại, ký ức có 3 loại ký ức. Là ký ức vận hành, ghi lại những cái gì mới vừa xảy ra. Ký ức dài hạn, ghi lại những cái kỷ niệm, những cái việc gì xảy ra trong quá khứ lâu dài. Và một loại ký ức nữa ghi lại những cái xúc cảm mà thôi, gọi là amygdala. Thì tất cả những cái gì mình thực hành, hay là mình hành động, hay mình nói năng, hay mình suy nghĩ ở trong đời sống của mình đều ghi lại vô ký ức một cách tự động thôi. Bây giờ cô trở lại cái con đường đi của những cái tín hiệu thực hành thiền. Thì khi đi vào cái hệ thống viền não thì nó đi thẳng vào dưới đồi. Và dưới đồi nó sẽ tác động ngay đến hệ thần kinh tự quản. Gọi cái danh từ tự quản là vì họ nhận thấy cái hệ thần kinh này nó chỉ biểu lộ một cách tự động những cái tín hiệu từ dưới đồi đưa tới mà thôi. Thì nó có 2 nhánh trong hệ thần kinh tự quản. Một nhánh là giao cảm thần kinh, một nhánh là đối giao cảm. Khi mình thực hành thiền đúng thì mình tác động vào đối giao cảm. Đúng là mình chỉ giữ cái biết thì mình tác động vào đối giao cảm. Và mình biết là đầu dây đối giao cảm tiết ra acetylcholine. Đây là một chất thần kinh dẫn truyền. Nó sẽ truyền cái tín hiệu đến hệ thống tuyến nội tiết. Thì hệ thống tuyến nội tiết có rất nhiều. Khi nó truyền đến được cái tuyến tụy thì từ tuyến tụy sẽ tiết ra insulin. Cái chất insulin này một khi tiết ra thì nó giữ đường ở trong gan, cho nên nó điều chỉnh được đường trong máu và điều chỉnh được bệnh tiểu đường. Sau đó tác động đến cuống não. Trong cuống não có rất nhiều chất sinh hóa học, nó cũng có acetylcholine, nó cũng có serotonin giống như tuyến tùng, và nó cũng có melatonin giống như dưới đồi. Và đặc biệt nữa là trong cuống não nó có một cái chất nữa là dopamine. Dopamine này làm cho cái tâm mình cảm thấy vui vẻ, cảm thấy phấn khởi mà không cần lý do. Thì cái từ trong Phật học gọi là hỷ lạc. Mình ở trong đời khi mình ai cho tiền cái mình vui, phải không? Ai khen mình cái mình vui. Nhưng mà cái niềm vui đó là niềm vui do bên ngoài, cho nên hãy hết khen mà thành chê thì buồn. Không được tiền mà giờ mất tiền thì buồn. Thành ra cái niềm vui đó là niềm vui tạm bợ, giả, nó vô bên ngoài đưa tới. Còn ở đây là niềm vui từ bên trong tâm của mình. Do cái tâm của mình là cái tâm tĩnh lặng đây, thanh thản khách quan, không có giận, không có buồn, không có phiền, mà mình thực hành thiền đúng thì nó tiết ra cái chất sinh hóa học là dopamine. Nó làm cho mình cảm thấy nhẹ nhàng, thanh thản, khoan khoái, vui vẻ, không lý do, thì gọi là hỷ lạc. Cho nên nhớ lại trong 4 tầng thiền của Đức Phật, mỗi tầng thiền Ngài đều cảm nhận được trạng thái hỷ lạc là chỗ đó. Và do đó mình đừng lấy làm lạ tại sao người tu đúng thì luôn luôn vui,
Và niềm vui không lý do. Người ta chê mình cũng thấy cười, cũng cười được. Người ta khen mình cũng cười. Mà mình không có tiền bạc gì hết, mình cũng vui. Mình không có cần lo trả bill hàng tháng. Yeah. Lúc nào ấy mình rảnh rang thì mình ngồi thiền, thì rồi mình có dopamine, rồi mình có acetylcholine nữa. Acetylcholine này nó làm cho thân thể nhẹ nhàng, linh hoạt, đi đứng nhẹ nhàng. Thành thử khi cái thân thể mình nhẹ nhàng thì cái tâm mình nó cũng nhẹ nhàng, thanh thản theo. Mà nhất là khi những cái chất này nó tiết ra thì nó điều chỉnh sức khỏe của mình lại hết. Thì cái thân khỏe mạnh, an vui, không có cái gì để buồn phiền đau khổ, mà lại còn có dopamine tiết ra nữa thì dĩ nhiên là... Cho nên khi mình nhìn một người tu mình thấy sao cái người đó càng tu càng khó tánh thì mình biết là tác động vô giao cảm thần kinh, phải không? Ở đây không phải là cô nói để mà chọc quê hay là để chê bai ai, nhưng mà khi mình hiểu cái đường đi, cái đường vận hành của cái bộ não mình rồi thì mình biết cái lý do tại sao mà càng tu càng khó tánh. Là vì mình sử dụng cái vùng tiền tráng, mình dồn nén, mình ức chế tình cảm. Thì khi mình gặp ai làm gì chọc mình cái là mình bung ra cái sân, thì cái đó là mình thực hành, mình qua giao cảm thần kinh. Là như thế này. Bây giờ nếu như mình bực bội, nó tác động vô giao cảm, nó ra norepinephrine, thì chính cái norepinephrine này nó càng làm cho mình bực bội, khó chịu hơn nữa. Tim mình đập nhanh lên, áp suất máu lên, thì làm sao mình vui, mình cười được thanh thản, phải không? Rồi cái đó gọi là hồi đáp sinh học. Tức là cái tâm mình như thế nào nó sẽ ra cái kết quả như vậy. Mà cái tâm mình là cái người nhận lãnh cái kết quả này thôi, phải không? Thì bây giờ trở lại, khi mình thực hành đúng, nó tiết ra nè. Từ dưới đồi nó cũng có acetylcholine nữa. Từ dưới đồi nó cũng có melatonin nữa. Tùy theo những cái chiêu thức mình thực hành đó, nhớ không? Thì khi những cái chất sinh hóa học này nó tiết ra trong não của mình rồi thì nó ảnh hưởng tới nội tạng. Thì nội tạng của mình được điều chỉnh, tim mạch, nhịp tim không còn rối loạn, không còn áp suất máu cao, không còn đường máu cao, vân vân. Tiêu hóa trở lại tốt là nhờ đối giao cảm thần kinh hoạt động. Nó cũng ảnh hưởng tới bộ tiêu hóa của mình. Mình sẽ ăn ngon, cái dưới đồi của mình điều chỉnh lại, không có bị rối loạn, thì mình sẽ có thêm những cái chất này. Thì giấc ngủ của mình tốt, ăn ngon, vui vẻ, không có buồn, không khổ, thì nội tạng được điều chỉnh lại hết. Mà nếu như nội tạng được điều chỉnh hài hòa thì thân thể như thế nào, sức khỏe như thế nào? Là tốt. Là thân hài hòa, thân khỏe mạnh hài hòa. Cái gì cảm nhận? Cái tâm. Đó, cái tâm của mình cảm nhận được. Thì cái tâm của mình cũng là cái tâm an lạc, hài hòa trong tâm, không có còn lấn cấn, không có còn xung đột. Thì quý vị thấy đây là một cái vòng tròn khép kín. Từ cái tâm tỉnh ngộ, thực hành thiền đúng, thì tác động được vào trong những cái hệ thống tuyến nội tiết để tiết ra những cái chất sinh hóa học tốt để điều hòa sức khỏe. Thì thân khỏe mạnh hài hòa, thì cái tâm này cũng cảm nhận được cái kết quả của cái sự thực hành thiền của mình. Thì cái dòng này gọi là hồi đáp sinh học trong thiền. Bây giờ cô trở lại bài nha. Thì đây là cô giảng khái quát về cái sự liên hệ giữa cái việc thực hành thiền với sức khỏe của chúng ta. Cho nên cái tựa đề là sinh học. Là vì mình là một cái thân thể còn sống, cho nên gọi là những cái kết quả về sinh học thôi. Bây giờ cô khai triển ra một chút xíu nữa được không? Là khi mình tác động vào một trong các tánh
thì cái gì bật ra? Trí tuệ tâm linh bật ra. Cô thêm vào hai chữ tâm linh để phân biệt với cái trí tuệ của thế gian. Trí tuệ thế gian thì do mình học hỏi trong học đường, là mình dùng ý thức, mình dùng suy nghĩ và mình dùng cái trí năng hay là cái trí thông minh để mình học, mình nhớ, rồi mình trả bài, mình làm bài và mình lấy bằng cấp, rồi mình đi làm. Cái đó là cái trí thế gian, tức là sử dụng cái biết của ý thức, ý căn để mà học, để mà sống ở trong đời từ xưa đến nay. Và mình cũng có hạnh phúc vậy, mình cũng có được nhà cửa, có được gia đình vui vẻ hạnh phúc, phải không? Nhưng bên cạnh đó thì cũng có căng thẳng thần kinh, cũng có buồn chút chút, cũng có lo, cũng có khổ, phải không? Còn đây, khi mình tác động vào một trong bốn tánh thì gọi là Phật tánh, nó sẽ bật ra từ từ. Hay là tiềm năng giác ngộ, nó sẽ bật ra từ từ. Thì cái mà nó bật ra đó cũng là cái biết. Nhưng mà cái biết này là không do học hỏi, không do kinh nghiệm. Nếu học hỏi kinh nghiệm thì nó chỉ là những cái cũ rích của người ta mà thôi. Còn cái biết hay là cái trí tuệ từ đây bật ra là cái sáng tạo của riêng mình. Cho nên trí tuệ ở đây gọi là trí tuệ tâm linh, là nó có cái tính cách sáng tạo. Những cái gì hoàn toàn mới lạ nó sẽ bật ra cho mình. Còn gọi cái tên đó là Phật tánh bật ra, hay là gọi một cái tên nữa là Huệ Bát Nhã bật ra. Khi mình nói tới chữ tâm linh, mình phải hiểu là mình nói đến cái chỗ này, hay là mình nói tới cái chỗ cái tánh nhận thức biết mới gọi là tâm linh. Còn thông thường á, mình cứ nghe mình nói tâm linh huyền bí, khoa học tâm linh là người ta quảng cáo về bói toán á, về coi tử vi đó, hay là về mấy cái xác nhập vô để mà nói chuyện quá khứ vị lai á, người ta nói là khoa học huyền bí. Thì cái đó là người ta hơi lạm dụng cái chữ tâm linh. Kiểu cái chữ tâm linh thật sự là cái trí tuệ siêu vượt thế gian bật ra qua cái sức dụng công của mình. Và cái trí tuệ đó là trí tuệ sáng tạo, nó phù hợp với cái sự chứng ngộ của Đức Phật thì gọi là trí tuệ tâm linh. Khi cô nói cái chữ con đường tâm linh, có nghĩa là cái con đường đi để làm sao khai triển trí tuệ bật ra từ cái vùng tánh giác. Thì khi mình thực hành thiền đúng, mình sẽ tác động vào một trong bốn tánh, thì trí tuệ từ đó nó sẽ bật ra. Trí tuệ này gọi là trí tuệ tâm linh, hay là trí tuệ sáng tạo, hay là trong sách thường thường nói là trí vô sư. Nhưng mà cái từ trí vô sư nó không có được chính xác, tại vì nó chỉ là trí thôi, không đúng, mà phải dùng cái từ huệ. Huệ là huệ bát nhã, là chữ pan nhà, là wisdom. Còn trí là cái từ nhà na, là cái có thể gọi là cái trí thế gian. Thì đây nó sẽ phát huy cái huệ. Từ huệ này là cái từ wisdom. Thì khi trí tuệ tâm linh phát huy, nó có nhiều mức độ lắm. Mức độ thứ nhất đó là trực giác, là cái biết trực tiếp. Mà khi mình phát huy sâu sắc, nó trở thành là siêu trực giác, thì có thể nhìn thấy, biết trước thời gian và vượt không gian, gọi là siêu trực giác. Trực giác có nghĩa là nhận biết liền tức khắc, không thông qua suy nghĩ, không thông qua phân biệt so sánh, không thông qua trí năng. Ngoài ra mình sẽ còn có cái từ trường tâm bi phát khởi ra đầu tiên, sau đó là tới từ, rồi hỷ, rồi xả. Tức là bốn cái thứ tâm từ bi hỷ xả sẽ phát huy từ từ cho đến vô lượng vô biên, mà gọi là tứ vô lượng tâm. Còn khi mà mình ở cái vùng mà cái vùng vọng tâm mà mình làm những việc từ thiện, thì cái tâm từ tâm bi của mình nó có giới hạn.
nó có điều kiện, nó có ranh giới. Còn khi mình thực hành thiền đúng và mình phát huy được cái tâm bi, tâm từ, tâm hỷ, tâm xả, thì nó không có ranh giới, nó không có điều kiện, nó không có cần suy nghĩ khi nó làm những cái việc đó. Cho nên gọi là tứ vô lượng tâm. Thì 4 cái tâm này nó sẽ phát huy ra bằng cái dạng từ trường. Từ trường có nghĩa là một cái dạng điện từ nó bao quanh cái vị đó, nó bao vòng quanh cái gì đó. Ai đi vào tới cái chỗ từ trường thì sẽ cảm nhận được những cái xung lực nó ảnh hưởng tới mình. Ví dụ như quý vị tới gần một vị đó, quý vị nghe mát mẻ thảnh thơi, nghe tâm tĩnh lặng liền, thì cái đó là cái từ trường của người ta tu tập. Còn những người thường cũng có từ trường, nhưng mà từ trường khác. Thí dụ như người dễ sân hận, khó tánh lắm, mình lại gần cái mình né, mình đi chỗ khác, mình không có thích lại gần, là mình cảm nhận được cái từ trường mà từ trường không tốt. Cô chỉ giới thiệu sơ qua những cái bước đầu của cái huệ, gọi là cái huệ tự phát, nơi một người thực hành thiền đúng chúng ta sẽ kinh nghiệm. Thí dụ như khi mình học, thí dụ mình học cái lớp này rồi 6 ngày, mình thấy đúng, thích hợp với mình, thì cái đó là bước đầu của phát khởi tâm bi. Bi là gì? Bi là mình thương mến người khác và muốn giúp đỡ người khác, thì đó là tâm bi bắt đầu xuất hiện. Cho nên cái tâm bi nó phát xuất trước, rồi sau đó mới tới tâm từ, tâm hỷ, tâm xả. Thì đây là giới thiệu sơ qua cái kết quả về mặt trí tuệ, thì gọi cái từ là về mặt vật lý. Còn kết quả về sức khỏe, những cái chất sinh hóa học tiết ra, thì gọi là về sinh lý. Đó là cô giới thiệu sơ qua về cái kết quả của việc thực hành thiền đúng. Ở trong này quý vị thấy tâm sử dụng pháp tác dụng vào não bộ và ảnh hưởng đến thân. Cho nên cái chủ đề này còn có thể nói là cái chủ đề là sự tương tác giữa tâm, pháp, não bộ và thân. Đó là cái tên, cái chủ đề đó. Sự tương tác giữa tâm, pháp, não bộ và thân. Thực hành thiền đúng là sao? Tác động vô đâu? Đối vào cảm. Mà trước khi tác động đối vào cảm, nó tác động vô đâu? Tánh giác, tức là cái tánh biết, phải không? Còn nếu mà mình suy nghĩ, mình lo lắng, mình buồn phiền hoài, thì nó tác động vô đâu? Giao cảm. Mà tác động vô giao cảm thì cái gì nó tiết ra? Norepinephrine. Rành quá rồi đó, cô chỉ cần nhớ vậy thôi à. Nhưng mà khi mình biết cái khuyết điểm của mình sẽ biết cách sửa đổi. Chỉ sợ là mình ngạo mạn, mình nói mình ngon á, thì mình không chịu sửa đổi thì thôi. Còn mình biết là mình mất ký ức nhiều, thì bây giờ mình sửa đổi. Thiền nó sẽ phục hồi ký ức lại cho cô. Tức là cô chỉ cần thư giãn lưỡi, biết không? Biết thư giãn lưỡi không? Biết. Biết thở hay thì không? Biết. Nghe tiếng chuông được không? Đó. Thì tất cả những cái gì rất là dễ. Mình chỉ cần thực hành thôi, và thực hành đều đặn, mỗi ngày một chút. Cái tâm mình á tĩnh lặng, thanh thản, thì nó sẽ tiết ra acetylcholine cho cô. Và cái chất này cô có nói rồi, phục hồi ký ức cho mình đó. Hiểu không? Khi xưa cô kinh nghiệm cái này dữ lắm. Bây giờ cô chia sẻ kinh nghiệm chút xíu, tại vì dư được chút xíu giờ. Một đời người á, trí nhớ tốt nhất là lúc mình đi học, phải không? Học trung học và học đại học, phải không? Cái thở mình 17, 18, 20, 22, 23 là cái trí nhớ tốt nhất, tại vì sức khỏe của mình tốt nhất. Nhưng mà khi cô đi học đó đó, bạn bè trong lớp á, chừng 2-3 tháng sau gặp lại cô không nhớ tên, mà cái mặt cô không nhớ nữa. Thành ra hồi xưa cô nghĩ là cô không có cái đầu óc quan sát. Ví dụ nhìn mà mình không có nhìn rõ mặt người ta, sao mình gặp lại mình không nhớ, không biết. Đó, cái khuyết điểm của cô hồi xưa vậy.
Cho nên về sau gặp lại nhiều người bạn giận, buồn là tại vì mình không nhớ mặt, mình cũng không nhớ tên, mà trong khi đó người ta biết mình. Thì quý vị thấy, biết cái đó là cái khuyết điểm của cô về trí nhớ đó. Một điểm nữa để chứng tỏ là cái trí nhớ của cô dở lắm, là hồi mới vừa đậu tú tài đôi xong thì cô thích đi học dược. Thì ở bên Việt Nam, ở Sài Gòn á, cái năm đầu tiên là phải ghi danh với một người dược sĩ để mà làm ngay tại cái phòng của cái người dược sĩ đó đó. Thì cô cũng ghi danh. Thì cái ngày đầu tiên cái bà dược sĩ bà cho cô học thuộc lòng chừng 5 trang. Tên cây cỏ thì bằng tiếng Latin nữa, bằng tiếng Pháp, tiếng Anh, tiếng Việt gì đủ thứ, mà tên cái này cô học chừng 5 tên thôi. Rồi cô thuộc rồi, cái cô học tới 5 tên nữa, rồi thì cô quên 5 tên trước. Tức là cái trí nhớ của cô nó không có ghi nhớ được những cái gì rời rạc. Thí dụ cái tên cây này, cái cây kia đâu có liên quan gì với nhau, mà tiếng Latin nữa làm sao nhớ. Đó, cô học hoài không thuộc một trang, thành ra cô bỏ cái học dược đi. Thì cô qua cô học cái khác. Cô học văn khoa với học luật thì đâu có cần học thuộc lòng nhiều. Nhưng mà đừng tưởng bở nha, học luật á, cua luật rất là dài. Thí dụ như dân luật, hình luật, kinh tế, mỗi bộ dày vậy nè. Mà hồi xưa học là quay Romeo đó, dày như thế này làm sao học mà cô học được. Làm sao? Mỗi bài cô chỉ làm cái dàn bài thôi. Mà khi cô làm cái dàn bài, cái ý 1, 2, 3 ý chánh thôi. Rồi khi mà đi thi á, thì cô chỉ nhớ cái dàn bài, rồi từ đó cô khai triển ra. Thì cô nhận biết rằng cái trí nhớ của cô nó biết những cái gì nó liên quan với nhau, còn những cái rời rạc hoàn toàn không nhớ. Thí dụ như người này có người em là ai thì cô nhớ, mà người này với người này mà hoàn toàn khác biệt thì cô không nhớ. Ví dụ vậy đó, thì cô biết cái trí nhớ của cô dở lắm. Nhưng mà bây giờ sau khi cô đi theo thầy 10 mấy năm rồi á, thì cái gì cô cũng nhớ. Có khi thầy kêu thầy hỏi: con, cái cô Colorado tên gì con? Cái cô biết liền, tên thiệt mà biết pháp danh nữa. Thành ra cô biết là trí nhớ nó có, khi mình để tâm mình yên lặng đó, nó có mọc thêm ra những cái synapse và nó chứa ký ức. Thì bây giờ thiền sinh ở đạo tràng, thầy có đến 10 đạo tràng, cô đều biết hết đó. Đó không phải cô khoe, nhưng mà cái trí nhớ của cô bây giờ nó khác với hồi xưa như vậy đó. Mà bây giờ cô thì lớn tuổi rồi, 70 tuổi rồi. Thành ra quý vị nào có trí nhớ mà bị mất đó, đừng có lo, cứ thực hành thiền đi, sẽ phục hồi lại từ từ đó. Mà bao lâu nó phục hồi trí nhớ của cô? Những cái kết quả này là một cái tiến trình. Tiến trình có nghĩa là phải đòi hỏi một thời gian lâu dài. Cái kết quả nào cũng phải là một cái tiến trình đòi hỏi thời gian. Không có thể nào nói bao lâu, cũng tùy theo từng người thôi. Tự mình có thể mình thực hành được, làm cho con nghĩ tới cái vấn đề tự lực và tha lực. Nếu như vậy thì những gì thì cũng có nghĩa là một cái hình thức tự lực, tự mình có thể mình giúp mình. Như vậy thì mình có thể mình kết hợp cái tha lực vô trong cái tự lực này không? Hay là nếu như một người mà họ không có hiểu gì về thiền hết, mà họ chỉ phát cái lòng tín ngưỡng, tin Phật, và như vậy thì những quý vị đó có cái tha lực của Đức Phật không? Cô nhận ra thực hành thiền là tự lực, là cô nhận ra đúng đó. Tại vì cô chỉ cần nhìn cái bản này, cô cũng biết là nó nói lên cái điều gì rồi. Là mình phải thực hành. Mình phải thực hành mới có kết quả cho chính mình. Ở đây là theo đúng cái quy luật nhân quả. Tuy nhiên cô đặt ra vấn đề là nếu như mình thực hành thiền tự lực và mình có cần tha lực thêm không, thì cái đó tùy mỗi người, tùy theo sở thích. Nếu quý vị tin rằng có thể cầu nguyện tha lực thì quý vị cứ cầu nguyện, đâu có ai
cấm cản mình. Mà nếu như cầu nguyện mà cái tâm này cầu nguyện mà không tỉnh ngộ thì nó ích lợi gì đâu. Trong cái giây phút mình cầu nguyện thì tốt, nhưng mà sau đó cái mình dính mắc với những cái chuyện xảy tới cho mình thì cái tâm mình vẫn là cái tâm phàm phu thôi, thì nó cũng cứ tác động hoài vào trong cái phần tiền trán, thì mình cũng sẽ bệnh hoạn thôi. Còn bây giờ nói tới cái chuyện cầu nguyện có kết quả hay không nha. Bây giờ nói tới một vấn đề khác đó. Thì quý vị cũng biết rồi, khi mình lễ Phật mình nói là chí tâm đảnh lễ. Chí tâm đảnh lễ, chí tâm là gì? Đây, ở đây mới gọi là chí tâm đảnh lễ nè. Vậy thì khi đảnh lễ mình như thế nào? Mình có thì thầm mình cầu xin cho tôi được trúng số không? Mình có thì thầm mình cầu xin cho con được khỏe mạnh không? Cho con gia đình hạnh phúc không? Có khi nào mình cầu xin Đức Phật phù hộ cho ông nó trở về không? Không. Mà khi nói chí tâm đảnh lễ là ở đây. Cho nên ở trong kinh Phát Triển mà mấy quý vị đọc hoài đó, quý vị không có để ý. Năng lễ sở lễ tánh không tịch. Có nghĩa là cái người lại và cái người mà mình lại đó, hai bên đều là tánh không, không tánh. Tức là mình phải lễ lại bằng cái tánh nhận thức này nè. Mà không có phải là có ông Phật ngồi để nhìn mình lại đâu, mà nó kết quả là tại vì mình đang ở trong này, cho nên trí huệ của mình nó sẽ bật ra. Và thiền là một khoa học tâm linh thực nghiệm. Khoa học là mình có thể dùng những cái phát minh mới của khoa học não bộ, của tâm lý học để mình chứng minh, để mình giải thích phần nào, để biết khi nào đúng, khi nào sai, để mình thực hành cho đúng. Cho nên nó là một khoa học, chứ nó không phải là một điều huyền bí, mơ hồ, không phải là cái điều tưởng tượng, nó không phải là một cái siêu hình, mà nó là một khoa học. Mà khoa học này nó giống những khoa học khác là nó phục vụ con người, nhưng là một khoa học tâm linh, là vì nó khai triển trí tuệ tâm linh. Còn cái phần này sức khỏe chỉ là kết quả tất nhiên của cái sự thực hành thiền đúng mà thôi. Còn ở đây mới là mục tiêu tối cao của Phật Pháp, là khai triển tiềm năng giác ngộ của mỗi người. Khi nói là ta là Phật sẽ thành, tức là ở chỗ này mỗi người đều có cái tâm Phật, nhưng nếu không biết khai triển thì cũng vô ích. Mà tại sao đây là một khoa học thực nghiệm? Nó không phải là một tôn giáo, nó cũng không phải là một triết lý. Tôn giáo thì có giáo chủ, tức là có cái vị thần linh để mình tôn thờ làm thần tượng, để mình quỳ lại, để mình cầu nguyện. Và tôn giáo thì có những giáo điều bắt buộc mình phải tin theo. Tôn giáo đi vào bằng đức tin, cho nên nó cũng gọi là tín ngưỡng. Còn thiền không phải là tôn giáo, thiền cũng không phải là triết lý. Triết lý là do sản phẩm của con người đặt ra qua suy luận, qua suy nghĩ, qua ý thức. Cho nên triết lý nó chỉ có giới hạn giá trị mà thôi, trong một thời đại nào đó, trong một không gian nào đó mà thôi. Qua thời đại khác, qua cái không gian khác, qua đất nước khác thì triết lý đó không còn giá trị nữa. Còn tại sao Phật Pháp trường tồn mãi qua hơn 2.500 năm? Tại sao? Là tại vì những cái điều mà Đức Phật đem ra giảng dạy cho con người là những điều Đức Phật chứng ngộ từ cái tâm ta thà mà cô đã giới thiệu trong cái bài tiến trình tu chứng của Đức Phật. Ngài đã chứng ngộ từ cái trạng thái tâm ta thà hay là tâm như, tự mình chứng ngộ trên thân, trên tâm và trên trí tuệ tâm linh của chính mình. Trong khi đó triết lý là kết quả của cái vùng ý thức, ý căn và trí năng của con người đặt ra. Cô giảng tiếp tại sao gọi là thực nghiệm. Là tại vì Đức Phật
chứng ngộ và Đức Phật truyền dạy lại cho mình. Và nếu như ai thực hành đúng theo những cái lời giảng dạy của Đức Phật thì cũng sẽ kinh nghiệm được những cái điều ích lợi về thân, về tâm và về trí tuệ tâm linh của mình. Còn những cái tôn giáo thì nó khác, đi vào bằng đức tin. Thì ban đầu là tín ngưỡng, là đức tin, nhưng mà nếu mà đi tới một cái mức quá khích thì nó sẽ trở thành là mê tín, và hơn nữa nó sẽ trở thành là cuồng tín. Cho nên tâm đời và tâm đạo không phải là tâm linh. Thì thiền Phật giáo vượt lên trên tôn giáo, vượt lên trên khoa học của thế gian, và vượt lên trên triết lý hay là triết học của thế gian. Do đó cái giá trị của Phật Pháp nó trường tồn hơn 2.500 năm nay. Và càng ngày cái thế giới tiến bộ, cái thế giới văn minh càng chấp nhận thiền Phật giáo là ở cái chỗ đó. Chúng ta đã biết qua cái tiến trình tu và thành đạo của Đức Phật, Đức Phật đã thực hành thiền và qua 4 tầng định thì Ngài thành đạo. Và khi Ngài giảng dạy lại cho đệ tử thì Ngài cũng giảng dạy lại cái pháp môn định, qua pháp định niệm hít vào thở ra. Ngoài ra Đức Phật cũng giảng dạy thêm về quán, về chỉ và về huệ. Thì cái quán, chỉ và huệ cũng do Ngài đã chứng ngộ trong cái tuần lễ thứ 5 mà chúng ta ở đây chưa khai triển. Và trong kinh cũng có ghi là có vô lượng vô biên pháp môn, có nghĩa là khi nhận ra cái chỗ chứng ngộ là cái chỗ cái tâm như thì có vô lượng vô biên cách để thực hành đi vào tâm như. Đó là ý nghĩa của cái chữ vô lượng vô biên pháp môn. Khi nói rằng Phật bày ra nhiều cái tông phái thì điều đó không đúng với lịch sử. Như cô đã có nói ở đây khái quát rồi, tới cái kỳ kết tập kinh điển lần thứ 2, 100 năm sau khi Đức Phật nhập diệt, Phật giáo chia ra làm 2 bộ phái lớn. Một bên là Thượng Tọa Bộ hay là Trưởng Lão Bộ, một bên là Đại Chúng Bộ. Sau khi cái kỳ kết tập kinh điển lần thứ 2 rồi mới phân chia ra nhiều bộ phái nữa. Cái Đại Chúng Bộ này về sau phân chia ra thêm rất nhiều bộ phái khác. Và bên hệ Trưởng Lão Bộ phân chia ra rất nhiều bộ phái khác dọc theo thời gian lịch sử. Thì bây giờ đến triều đại vua A Dục, khoảng 236 năm sau khi Đức Phật nhập diệt, thì bây giờ sử sách ghi lại có 20 bộ phái. Một phần thì thuộc bên Theravada, một phần thì thuộc bên phát triển hay là Đại Thừa, tức là Đại Thừa và Tiểu Thừa, có rất nhiều bộ phái. Thì trong số các bộ phái đó có bộ phái chủ trương phải đi nhiễu quanh tháp mấy lần. Có bộ phái thì các ông tổ chủ trương là lần chuỗi niệm Phật, tụng kinh. Có bộ phái thì chủ trương là thí dụ như con người là vô ngã. Bộ phái thì chủ trương đốn ngộ, một bộ phái chủ trương tiệm ngộ, vân vân. Khi quý vị học lên tới lịch sử Phật giáo rồi, quý vị sẽ biết. Thành thử những tông phái sau này là từ các bộ phái đó nó truyền lại về sau này, chứ thời Phật không có phân chia ra tông phái hay bộ phái. Ai chủ trương cái gì là cái con đường đi của người ta thôi. Chúng sinh có rất nhiều, ngay cả Phật cũng đâu có độ hết được cái người dân của Ấn Độ đâu. Thành thử ở trong thế gian này, ai có cái con đường đi nào thì hướng dẫn những người theo hợp với căn cơ của mình để hướng dẫn thôi. Cô không có đụng chạm tới ai hết. Ở đây ai thích học thiền, thực hành thiền theo Đức Phật Thích Ca thì đến đây thì cô hướng dẫn theo cái cách thực hành đó thôi. Ngoài ra quý vị có thể pha trộn với những cách khác tùy ý quý vị. Cô chỉ trình bày một cách khách quan. Khi mình thực hành mà mình dùng cái sự phân biệt của ý thức để tập trung tư tưởng thì tác động vào cái vùng tiền trán. Khi mình tưởng tượng tới cái gì đó thì tác động vào vùng tiền trán. Khi mình
sử dụng tự kỷ ám thị để mình thực hành thiền thì tác động dùng tiền tráng. Thế thôi. Và khi mình có khởi ra lời nói thầm thì tác động dùng tiền tráng. Và kết quả là như thế nào? Làm lâu ngày thì sẽ tác động vào giao cảm thần kinh, và mình sẽ biết cái kết quả: máu cao, đường cao, mỡ cao, tiểu đường, hay là bệnh liệt rung, hay là mất ký ức. Đó là những cái kết quả của cái việc mình sử dụng quá nhiều dùng tiền tráng. Cô chỉ trình bày như thế thôi. Mỗi người có tự quyền, tự do, tuyệt đối chọn lựa con đường đi của mình, thì vô lượng vô biên con đường đi. Miễn làm sao mình đi đúng vào cái vùng này thì là mình về tới nhà. Còn nếu như mình đi lạc đường, mình đi qua cái vùng này thì mình mãi mãi luân hồi sinh tử, là tại vì mình tạo nghiệp. Chỉ thế thôi. Cô không có nói tới con đường đi nào khác hết. Cô chỉ trình bày con đường đi của thiền tánh không. Được không?